Mặc dù đã ly hôn, cô vẫn dành thời gian để ở bên con trai khi cậu bé lớn lên, bất chấp lịch trình làm việc bận rộn. Là người của công chúng, mọi hành động của cô đều không tránh khỏi trở thành chủ đề săn đón của các tay săn ảnh. Khi những lời khuyên của cô liên tục bị các tay săn ảnh thách thức, cuối cùng cô đã mất bình tĩnh và không thể chịu đựng được nữa. Trong vòng 3 tháng, cô đã đưa ra 2 tuyên bố công khai, thể hiện cam kết mạnh mẽ của mình trong việc bảo vệ quyền riêng tư. Thực ra, điều này không phải dành cho bản thân Phùng Thiệu Phong mà chỉ đơn giản là dành cho con người anh. Vào tháng 5 năm nay, Triệu Lệ Dĩnh đã trở thành chủ đề bàn tán sôi nổi vì tin đồn có quan hệ tình cảm với Triệu Đức Âm. Tuy nhiên, lời phản bác của cô quá gay gắt nên vấn đề này nhanh chóng chìm vào quên lãng. Vì cách nói chuyện thẳng thắn của cô, nhiều người cảm thấy cô không có chút lễ nghi nào và không phù hợp để cư xử như một người của công chúng. Nhưng nhiều người đã quên rằng cô từng có biệt danh là Triệu Tiểu Đao, có nghĩa là Triệu Tiểu Đao. Sự thẳng thắn của Triệu Lệ Dĩnh được coi là làn gió mới trong ngành giải trí và cô khá nổi tiếng vì điều đó. Vào năm 2011, cô mới bắt đầu được biết đến với bộ phim New Me Fair Princess và đã trở nên khá nổi tiếng. Vào thời điểm đó, Dương Mịch đã đạt được danh hiệu ngôi sao nữ hàng đầu với Tiên Hiệp Kỳ Hiệp 3 và Cung Đấu Kỳ Hiệp. Danh tiếng của cô rất nổi tiếng. Tuy nhiên, bất cứ khi nào có ai đó gọi cô là Dương Mịch, cô đều đăng bài trực tiếp để trả lời những người được gọi là fan Dương Mịch. Các bạn không biết thần tượng của mình trông như thế nào sao? Ai mắt to, rẽ ngôi giữa, đóng phim cổ trang đều giống Dương Mịch à?